Bạn có bao giờ giật mình tỉnh giấc giữa đêm, trằn trọc không ngủ được, tay chân lạnh ngắt dù đã đắp chăn kín? Hãy tưởng tượng một người phụ nữ lớn tuổi, nằm trên giường, đôi mắt đầy lo lắng trong ánh đèn mờ ảo của đêm khuya. Tiếng đồng hồ tích tắc vang lên như nhắc nhở rằng sức khỏe đang dần bị bào mòn mà cô ấy không hề hay biết. Có phải bạn cũng từng trải qua cảm giác ấy? Mất ngủ triền miên, cơ thể mệt mỏi không rõ lý do. Nếu có, đừng vội bỏ qua, vì đó có thể là dấu hiệu đầu tiên của một kẻ thù thầm lặng đang âm ỉ trong cơ thể bạn. Âm hàn. Hãy nghĩ đến buổi sáng khi bạn vừa mở mắt đã thấy uể oải, không chút sức sống. Một người đàn ông lớn tuổi ngồi trong căn bếp sáng sớm, ngáp dài với khuôn mặt đầy mệt mỏi. Ánh nắng chiếu qua cửa sổ, nhưng cơ thể anh ấy vẫn nặng nề như bị trói buộc bởi một luồng khí lạnh vô hình. Rất có thể bạn đang bị âm hàn, kẻ thù thầm lặng của sức khỏe. Câu nói này không phải để dọa bạn, mà là để cảnh tỉnh. Âm hàn không ồn ào, không rõ ràng, nhưng nó từ từ lấy đi sinh lực, khiến bạn già đi trước tuổi, khí huyết kém lưu thông và sức sống dần cạn kiệt. Vậy làm sao để nhận ra và đẩy lùi nó? Đừng lo, kênh Giác Ngộ Đường sẽ bật mí ngay bây giờ. 7 dấu hiệu âm hàn, đừng để âm hàn phá sức khỏe. Hãy cùng xem tiếp để khám phá những biểu hiện quen thuộc mà bạn có thể đang bỏ qua và cách đơn giản để lấy lại sức sống. Chuẩn bị tinh thần vì bạn sẽ bất ngờ đấy. Dấu hiệu 1. Tay chân lạnh quanh năm. Lắng nghe cơ thể trước khi quá muộn. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao tay chân mình luôn lạnh ngắt, ngay cả khi trời nắng chang chang hay mọi người xung quanh đang thoải mái với chiếc áo mỏng? Nếu câu trả lời là có, thì xin chúc mừng, bạn vừa phát hiện dấu hiệu đầu tiên của âm hàn, một kẻ trộm sức khỏe mà không ít người bỏ qua. Trên kênh Giác Ngộ Đường, chúng ta sẽ cùng khám phá tại sao đây không chỉ là chuyện nhỏ nhặt, mà là lời cảnh báo từ chính cơ thể bạn. Hãy tưởng tượng một buổi trưa hè, bạn ngồi trong phòng, quạt mát rượi, nhưng khi chạm vào tay mình, cảm giác như vừa lấy ra từ tủ lạnh. Hay những buổi tối, dù đã đi tất, đắp chăn dày, bàn chân vẫn lạnh buốt đến mức bạn phải co ro để tìm chút hơi ấm. Đây không phải là chuyện bình thường và cũng không phải do thời tiết hay tạng người lạnh. Theo y học cổ truyền, tay chân lạnh quanh năm là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy khí huyết trong cơ thể bạn đang lưu thông kém. Khi dương khí, nguồn năng lượng ấm áp suy yếu, âm hàn sẽ thừa cơ xâm nhập, khiến cơ thể mất cân bằng. Bạn có thấy quen không? Có lẽ bạn đã từng nghĩ đó chỉ là bệnh vặt, nhưng thực tế, nó giống như một chiếc đèn đỏ nhấp nháy trên bảng điều khiển sức khỏe của bạn. Hãy nghe câu chuyện của cô Lan, một khán giả của Giác Ngộ Đường. Cô năm nay 54 tuổi, từng kể rằng, tôi cứ nghĩ mình nhạy cảm với lạnh, nên lúc nào cũng mang áo ấm kể cả mùa hè. Nhưng đến khi tay chân lạnh kèm theo mệt mỏi, ngủ không ngon, tôi mới giật mình. Sau khi thay đổi thói quen, ngâm chân nước ấm với gừng mỗi tối, cô ngạc nhiên vì tay chân dần ấm lên, tinh thần cũng sảng khoái hơn. Đó chính là minh chứng. Lạnh tay chân không phải bẩm sinh, mà là dấu hiệu âm hàn đang len lỏi, chờ cơ hội làm bạn suy kiệt. Vậy tại sao âm hàn lại chọn tay chân để tấn công trước? Đơn giản thôi, tay chân là nơi xa tim nhất, nơi máu khó lưu thông nếu cơ thể yếu. Khi khí huyết không đủ mạnh để sưởi ấm các đầu ngón tay, ngón chân, bạn sẽ cảm nhận ngay cái lạnh dai dẳng. Chưa kể, thói quen hiện đại như ngồi điều hòa quá lâu, uống nước đá thường xuyên, hay ít vận động càng làm tình trạng này trầm trọng hơn. Bạn có thấy mình trong số đó không? Nếu có, đừng lo, vì nhận ra sớm là bước đầu tiên để đẩy lùi âm hàn. Trên kênh Giác Ngộ Đường, chúng tôi không chỉ ra vấn đề, mà còn mang đến giải pháp. Với dấu hiệu này, bạn có thể thử ngâm tay chân trong nước ấm, pha chút muối hoặc gừng khoảng 15 phút mỗi tối. Kết hợp với việc đi bộ nhẹ nhàng để khí huyết lưu thông, bạn sẽ thấy cơ thể ấm dần lên từng ngày. Đừng để tay chân lạnh trở thành bạn đồng hành mãi mãi, hãy hành động ngay hôm nay để lấy lại sức sống. Và còn 6 dấu hiệu âm hàn khác đang chờ bạn khám phá tiếp theo. Đừng bỏ lỡ nhé. Dấu hiệu 2, luôn buồn ngủ, mệt mỏi. Khi cơ thể kêu cứu trong im lặng, bạn có bao giờ rơi vào trạng thái kỳ lạ? Càng ngủ lại càng mệt, mắt cay xè, cơ thể nặng trĩu như đeo đá, dù đồng hồ đã chỉ 8-9 giờ sáng. Nếu câu trả lời là có, thì đây chính là dấu hiệu thứ 2 của âm hàn mà kênh Giác Ngộ Đường muốn bạn chú ý. Không phải do bạn lười biếng, cũng không phải công việc quá tải, mà là cơ thể đang âm thầm gửi tín hiệu cầu cứu. Hãy cùng khám phá xem chuyện gì đang xảy ra bên trong bạn. Hãy tưởng tượng bạn ngồi làm việc
mắt cứ díp lại, đầu óc mơ màng như lạc vào sương mù. Bạn uống cà phê, ăn chút bánh ngọt, nhưng chỉ được một lúc, cơn buồn ngủ lại ập đến, kéo theo cảm giác uể oải không dứt. Người ta thường nói, ngáp hoài là dấu hiệu của tuổi già. Nhưng thực ra, với âm hàn, nó đến sớm hơn bạn nghĩ. Theo y học cổ truyền, khi dương khí trong cơ thể suy yếu, âm khí lấn át, bạn sẽ mất đi nguồn năng lượng để tỉnh táo và hoạt bát. Kết quả, càng ngủ càng mệt vì giấc ngủ không còn là liều thuốc hồi phục, mà chỉ là cái cớ để âm hàn ngự trị lâu hơn. Tôi nhớ câu kinh Phật từng dạy, tâm an thì thân lạc, khí loạn thì lực suy. Khi cơ thể bị âm hàn xâm chiếm, khí huyết không lưu thông, tâm trí cũng chẳng thể an yên. Chú Hòa, một người theo dõi giác ngộ đường, từng chia sẻ, tôi ngủ 10 tiếng mà vẫn ngáp cả ngày, tưởng mình bị bệnh nặng. Sau khi thử đi bộ sáng và uống trà gừng, tôi mới thấy tỉnh táo hẳn. Đó là minh chứng sống động. Mệt mỏi không phải định mệnh, mà là lời nhắc nhở bạn cần thay đổi. Vậy tại sao âm hàn lại khiến bạn buồn ngủ và kiệt sức? Đơn giản, nó làm chậm quá trình tuần hoàn máu, khiến oxy và dưỡng chất không đến được não bộ, cơ bắp kịp thời. Thêm vào đó, thói quen ngồi lâu, ăn đồ lạnh hay sống trong không gian thiếu ánh sáng tự nhiên càng làm tình trạng này trầm trọng. Bạn có thấy mình trong bức tranh đó không? Nếu có, đừng vội chán nản, vì nhận diện được vấn đề là bước đầu tiên để tìm lại sinh lực. Trên hành trình giác ngộ đường, chúng tôi tin rằng sức khỏe không chỉ là cơ thể khỏe mạnh, mà còn là tinh thần sáng suốt. Với dấu hiệu này, hãy thử đứng dậy, hít thở sâu dưới ánh nắng sớm, hoặc nhâm nhi một tách trà ấm thay vì nước đá. Chỉ cần 10 phút mỗi ngày, bạn sẽ thấy cơ thể như được đánh thức, thoát khỏi vòng xoáy mệt mỏi. Đừng để âm hàn kéo bạn xuống, hãy để dương khí dẫn lối. Còn 5 dấu hiệu nữa đang chờ bạn khám phá. Hãy theo dõi tiếp nhé. Dấu hiệu 3. Tiêu hóa kém hay lạnh bụng. Khi dạ dày lên tiếng, bạn có bao giờ cảm thấy bụng mình lạnh toát dù vừa ăn một bát canh nóng hổi? Hay mỗi lần ăn xong, thay vì thoải mái, bạn lại thấy đầy hơi, khó tiêu, thậm chí phải xoa bụng để tìm chút dễ chịu? Nếu điều này nghe quen thuộc, thì xin chúc mừng, bạn vừa chạm đến dấu hiệu thứ 3 của âm hàn mà giác ngộ đường muốn cùng bạn khám phá. Đừng vội nghĩ đó chỉ là dạ dày yếu, vì đằng sau nó là một câu chuyện sâu xa hơn về sức khỏe của bạn. Hãy tưởng tượng một buổi chiều, bạn ngồi trước bàn ăn, bát súp thơm lừng bốc khói nghi ngút. Nhưng chỉ vài phút sau, bụng bạn bắt đầu làm loạn, lạnh, đầy hơi, thậm chí có tiếng ục khó chịu. Bạn tự nhủ, chắc mình ăn không hợp. Nhưng nếu chuyện này lặp lại thường xuyên, thì không phải do món ăn, mà là do âm hàn đang âm thầm đóng băng hệ tiêu hóa của bạn. Theo y học cổ truyền, dạ dày là ngọn lửa sưởi ấm cơ thể. Khi dương khí suy yếu, ngọn lửa ấy lụi dần, khiến bụng lạnh, thức ăn không tiêu hóa tốt, và cơ thể bạn mất đi nguồn năng lượng cần thiết. Nhà triết gia Lão Tử từng nói, thân khỏe nhờ gốc vững, gốc yếu thì cành khô. Gốc rễ ở đây chính là hệ tiêu hóa, nơi nuôi dưỡng toàn bộ cơ thể. Nếu nó bị âm hàn làm suy kiệt, bạn sẽ thấy sức sống dần cạn. Cô Mai, một khán giả của Giác Ngộ Đường từng kể, tôi hay lạnh bụng, ăn gì cũng đầy hơi. Từ khi thử uống nước gừng ấm trước bữa ăn, bụng tôi dễ chịu hẳn, không còn khó tiêu nữa. Đó là bằng chứng, tiêu hóa kém không phải số phận, mà là dấu hiệu bạn cần lắng nghe và hành động. Vậy tại sao âm hàn lại nhắm vào dạ dày? Vì đây là nơi nhạy cảm nhất với sự mất cân bằng giữa âm và dương. Thói quen ăn đồ lạnh, uống nước đá hay ngồi lâu không vận động làm ngọn lửa trong bụng tắt dần. Kết quả là thức ăn không được xử lý tốt, khí huyết không lưu thông và bạn rơi vào vòng xoáy mệt mỏi. Bạn có nhận ra mình trong đó không? Nếu có, đừng lo, vì Giác Ngộ Đường luôn có giải pháp cho bạn. Để đẩy lùi dấu hiệu này, hãy thử một mẹo nhỏ. Trước bữa ăn, nhấp vài ngụm nước gừng ấm để kích thích tiêu hóa. Kết hợp với việc xoa bụng nhẹ nhàng theo chiều kim đồng hồ mỗi tối, bạn sẽ thấy ngọn lửa trong cơ thể dần hồi sinh. Đừng để lạnh bụng và khó tiêu cướp đi niềm vui ăn uống của bạn. Hãy bắt đầu thay đổi ngay hôm nay. Còn 4 dấu hiệu âm hàn nữa đang chờ bạn. Hãy theo dõi tiếp nhé. Dấu hiệu 4. Sắc mặt nhợt nhạt, môi tái. Gương mặt kể câu chuyện sức khỏe. Bạn có bao giờ soi gương và giật mình vì sắc mặt mình nhợt nhạt như thiếu sức sống, đôi môi tái nhợt chẳng còn chút hồng hào? Nếu điều này không chỉ xảy ra một lần, mà trở thành bạn đồng hành mỗi ngày, thì đây chính là dấu hiệu thứ 4 của âm hàn mà Giác Ngộ Đường muốn bạn để tâm. Đừng vội đổ lỗi cho son phấn hay thời tiết, vì gương mặt bạn đang kể một câu chuyện sâu sắc hơn về sức khỏe bên trong.
Hãy tưởng tượng bạn đứng trước gương, ánh sáng ban mai chiếu lên khuôn mặt, nhưng thay vì rạng rỡ, bạn chỉ thấy một làn da xám xịt, đôi môi nhợt nhạt như vừa trải qua cơn gió lạnh. Người thân có thể hỏi, sao dạo này trông mệt mỏi thế? Bạn cười trừ, nghĩ rằng chỉ cần ngủ thêm là đủ. Nhưng sự thật là, khi âm hàn len lỏi vào cơ thể, nó làm khí huyết kém lưu thông, máu không đủ sức nuôi dưỡng làn da và đôi môi. Theo y học cổ truyền, da và môi là tấm gương phản chiếu sức khỏe. Nếu dương khí suy yếu, ánh sáng bên trong tắt dần, để lại một vẻ ngoài thiếu sinh khí. Kinh dịch có câu, mặt ngoài sáng nhờ lòng trong ấm. Ý rằng, vẻ đẹp bên ngoài bắt nguồn từ sự cân bằng bên trong. Khi âm hàn lấn át, lòng không ấm, mặt làm sao sáng. Chú Tuấn, một khán giả của Giác Ngộ Đường, từng chia sẻ, tôi cứ nghĩ mình thiếu máu vì mặt tái, môi nhợt, nhưng từ khi uống trà gừng và đi bộ sáng, da rẻ tôi hồng hào hẳn lên. Đó là minh chứng, sắc mặt nhợt nhạt không phải định mệnh, mà là lời cảnh báo bạn có thể thay đổi. Vậy tại sao âm hàn lại làm da và môi mất màu? Vì nó khiến máu lưu thông chậm, oxy không đến được các tế bào da, đặc biệt ở vùng mặt, nơi nhạy cảm nhất. Thói quen ngồi lâu, ăn đồ lạnh, hay sống trong không gian thiếu nắng, càng làm tình trạng này trầm trọng. Bạn có thấy mình trong đó không? Nếu có, đừng buồn, vì Giác Ngộ Đường luôn mang đến ánh sáng cho bạn. Để lấy lại sắc mặt hồng hào, hãy thử một cách đơn giản. Mỗi sáng, massage mặt nhẹ nhàng bằng tay ấm, kết hợp uống một ly nước gừng mật ong. Chỉ sau vài tuần, bạn sẽ thấy gương mặt mình sáng lên như được thắp lại ngọn lửa bên trong. Đừng để nhợt nhạt và môi tái che mờ vẻ đẹp tự nhiên của bạn. Hãy hành động ngay hôm nay. Còn 3 dấu hiệu âm hàn nữa đang chờ bạn khám phá, đừng bỏ lỡ nhé. Dấu hiệu 5. Dễ lo âu, ngủ không sâu. Khi tâm trí lạc lối trong đêm, bạn có bao giờ nằm trên giường, mắt nhắm chặt nhưng đầu óc cứ quay cuồng với những lo lắng không tên? Hay giấc ngủ của bạn chập chờn, tỉnh dậy giữa đêm với cảm giác bất an dù chẳng có chuyện gì lớn xảy ra? Nếu điều này quen thuộc, thì đây chính là dấu hiệu thứ 5 của âm hàn mà Giác Ngộ Đường muốn bạn lắng nghe. Không chỉ cơ thể, mà cả tâm trí cũng đang kêu cứu. Đừng để âm hàn làm bạn mất đi sự bình yên. Hãy tưởng tượng một đêm khuya tĩnh lặng, bạn ôm gối, cố tìm giấc ngủ, nhưng cơ thể cứ trở mình, lồng ngực đập nhanh như có điều gì bất ổn. Sáng hôm sau, bạn thức dậy với đôi mắt thâm quầng, tinh thần nặng nề, dễ cáu gắt với những chuyện nhỏ nhặt. Bạn tự hỏi, sao mình lại lo lắng thế này? Theo y học cổ truyền, khi âm hàn xâm nhập, nó không chỉ làm lạnh tay chân, mà còn làm rối loạn khí huyết, khiến tim và não bộ thiếu sự nuôi dưỡng. Kết quả là giấc ngủ không sâu, tâm trí bất an, và bạn dần mất đi sự sáng suốt vốn có. Phật từng dạy, tâm loạn thì đời khổ, tâm tịnh thì thân an. Khi âm hàn làm khí huyết ngưng trệ, tâm không thể tịnh, giấc ngủ trở thành gánh nặng thay vì nơi nghỉ ngơi. Cô Hạnh, một khán giả của Giác Ngộ Đường, từng kể, tôi hay lo âu, đêm nào cũng tỉnh giấc. Từ khi thử hít thở sâu và ngâm chân nước ấm trước ngủ, tôi thấy lòng nhẹ nhàng hơn, ngủ cũng ngon hơn. Đó là minh chứng. Lo âu và mất ngủ không phải số phận, mà là dấu hiệu bạn có thể thay đổi. Vậy tại sao âm hàn lại làm bạn bất an và ngủ kém? Vì nó làm suy yếu dương khí, nguồn năng lượng giữ cho tinh thần ổn định và khí huyết lưu thông. Thói quen ngồi lâu, ăn uống lạnh hay căng thẳng kéo dài càng khiến âm hàn dễ tấn công tâm trí. Bạn có thấy mình trong đó không? Nếu có, đừng sợ, vì Giác Ngộ Đường luôn có lối ra cho bạn. Để lấy lại giấc ngủ sâu và sự bình an, hãy thử một cách đơn giản. Trước khi đi ngủ, ngồi thiền nhẹ nhàng 5 phút, hít thở sâu, hoặc ngâm chân trong nước ấm, pha chút gừng. Chỉ cần kiên trì, bạn sẽ thấy tâm trí như được gột rửa, giấc ngủ trở lại êm đềm. Đừng để lo âu và mất ngủ giam cầm bạn trong bóng tối, hãy thắp sáng tâm hồn ngay hôm nay. Còn 2 dấu hiệu âm hàn nữa đang chờ bạn. Tempus Noise. Dấu hiệu 6. Thường xuyên đi tiểu đêm, khi cơ thể đánh thức bạn trong lặng lẽ. Bạn có bao giờ bị đánh thức giữa đêm bởi cảm giác buồn tiểu, dù trước khi ngủ chẳng uống nhiều nước? Hay mỗi đêm bạn phải dậy 2-3 lần lê bước trong hành lang lạnh lẽo, rồi trở lại giường với giấc ngủ đứt đoạn? Nếu điều này không còn là chuyện hiếm hoi, thì đây chính là dấu hiệu thứ 6 của âm hàn mà Giác Ngộ Đường muốn bạn để ý. Đừng nghĩ đó chỉ là tuổi tác, vì cơ thể đang gửi đến bạn một thông điệp quan trọng. Hãy tưởng tượng một đêm yên tĩnh, bạn vừa chìm vào giấc ngủ thì bỗng phải bật dậy, bước đi trong ánh sáng mờ ảo để vào nhà vệ sinh. Lần đầu,
bạn nghĩ chẳng sao. Nhưng khi chuyện này lặp lại đêm nào cũng vậy, bạn bắt đầu mệt mỏi, tinh thần uể oải vì giấc ngủ không trọn vẹn. Theo y học cổ truyền, thận là nơi điều hòa nước trong cơ thể, và nó cần dương khí để hoạt động tốt. Khi âm hàn lấn ác, thận yếu đi, không giữ được nước, khiến bạn phải đi tiểu đêm thường xuyên. Đây không chỉ là bất tiện, mà còn là dấu hiệu sức khỏe đang suy giảm. Lão Tử từng nói, nước chảy êm thì nguồn còn mạnh, nước tràn lan thì gốc đã yếu. Nếu thận, nguồn của cơ thể, bị âm hàn làm suy nhược, nước trong người sẽ tràn lan không kiểm soát, kéo theo sức sống cạn dần. Chú Đức, một khán giả của Giác Ngộ Đường, chia sẻ: tôi dậy tiểu đêm 3-4 lần, mệt lắm. Từ khi ngâm chân nước ấm và hạn chế uống lạnh buổi tối, tôi chỉ dậy 1 lần, ngủ ngon hơn hẳn. Đó là minh chứng. Đi tiểu đêm không phải định mệnh, mà là lời cảnh báo bạn có thể thay đổi. Vậy tại sao âm hàn lại nhắm vào thận và gây ra tình trạng này? Vì thận là nhà của dương khí, nhưng khi bị lạnh từ bên trong, do ăn uống đồ lạnh, ngồi lâu hay sống trong môi trường ẩm thấp, nó mất khả năng kiểm soát. Kết quả là bàng quang hoạt động quá mức, đánh thức bạn giữa đêm. Bạn có thấy mình trong đó không? Nếu có, đừng lo, Giác Ngộ Đường luôn có cách giúp bạn. Để giảm đi tiểu đêm, hãy thử một mẹo nhỏ. Trước khi ngủ, ngâm chân trong nước ấm, pha muối khoảng 15 phút để kích thích dương khí. Tránh uống nước lạnh sau 7 giờ tối, thay bằng một ngụm trà gừng ấm. Chỉ cần kiên trì, bạn sẽ thấy giấc ngủ liền mạch trở lại, cơ thể nhẹ nhõm hơn. Đừng để những chuyến đi đêm làm bạn kiệt sức, hãy hành động ngay hôm nay. Còn một dấu hiệu âm hàn cuối cùng đang chờ bạn, đừng bỏ lỡ nhé. Dấu hiệu 7. Da khô, tóc rụng, lạnh sống lưng. Khi vẻ ngoài hé lộ sức trong, bạn có bao giờ vuốt tay lên da mà thấy khô ráp như giấy nhám, hay mỗi lần chải đầu lại giật mình vì tóc rụng đầy lược? Thậm chí, có những lúc bạn ngồi yên mà sống lưng lạnh toát, như có luồng gió vô hình chạy dọc cơ thể. Nếu những điều này không còn xa lạ, thì đây chính là dấu hiệu thứ 7, và cũng là dấu hiệu cuối cùng của âm hàn mà Giác Ngộ Đường muốn bạn nhận ra. Đừng vội nghĩ đó chỉ là tuổi già, vì vẻ ngoài đang phản ánh một sự mất cân bằng sâu bên trong. Hãy tưởng tượng bạn đứng trước gương, làn da từng mịn màng giờ khô nứt, tóc rơi lả tả mỗi lần gội đầu, và khi ngồi lâu, một cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng khiến bạn rùng mình. Bạn tự nhủ, chắc do thời tiết khô hanh, nhưng nếu chuyện này kéo dài quanh năm thì thủ phạm chính là âm hàn. Theo y học cổ truyền, da, tóc và cột sống đều cần khí huyết nuôi dưỡng. Khi dương khí suy yếu, âm hàn lấn át, máu không đủ sức đến các vùng xa như da và tóc, còn cột sống, trụ cột của cơ thể cũng mất đi hơi ấm cần thiết. Kết quả là bạn không chỉ già đi bên ngoài mà còn yếu đi bên trong. Phật từng dạy, thân như cây, tâm như rễ, rễ sâu thì cây vững. Nếu khí huyết, rễ của cơ thể không khỏe, thì da, tóc, sống lưng, cành lá sẽ héo úa. Cô Liên, một khán giả của Giác Ngộ Đường, kể: da tôi khô, tóc rụng nhiều, sống lưng hay lạnh. Từ khi massage lưng với dầu gừng và ăn uống ấm, tôi thấy tóc chắc hơn, da đỡ khô hẳn. Đó là bằng chứng. Những dấu hiệu này không phải định mệnh, mà là lời nhắc bạn cần chăm sóc cơ thể ngay hôm nay. Vậy tại sao âm hàn lại làm da khô, tóc rụng và sống lưng lạnh? Vì nó làm khí huyết ngưng trệ, không nuôi dưỡng được lớp da ngoài cùng, nang tóc hay các dây thần kinh dọc cột sống. Thói quen ngồi lâu, ăn đồ lạnh hay sống trong không gian thiếu nắng càng khiến tình trạng này trầm trọng. Bạn có thấy mình trong đó không? Nếu có, đừng lo, Giác Ngộ Đường luôn có giải pháp cho bạn. Để đẩy lùi dấu hiệu này, hãy thử massage lưng và cổ bằng tay ấm hoặc dầu gừng mỗi tối, kết hợp uống nước ấm pha mật ong để nuôi dưỡng da từ trong. Chỉ cần kiên trì, bạn sẽ thấy da mềm hơn, tóc ít rụng và sống lưng ấm áp trở lại. Đừng để âm hàn cướp đi sức sống của bạn. Hãy bắt đầu thay đổi ngay bây giờ. 7 dấu hiệu đã khép lại, nhưng hành trình chăm sóc sức khỏe cùng Giác Ngộ Đường vẫn tiếp tục. Hãy theo dõi nhé, bạn đã cùng Giác Ngộ Đường đi qua 7 dấu hiệu âm hàn, từ tay chân lạnh, mệt mỏi, tiêu hóa kém, đến sắc mặt nhợt nhạt, lo âu, tiểu đêm và cả da khô, tóc rụng. Nhưng trước khi khép lại, hãy tự hỏi mình một câu bất ngờ. Bạn hay uống nước lạnh, ngồi điều hòa lâu không? Nếu câu trả lời là có, thì đó chính là những thói quen đang âm thầm mời gọi âm hàn đến gõ cửa. Đừng lo, vì nhận ra vấn đề là bước đầu tiên để thay đổi, và chúng tôi sẽ không để bạn đơn độc trên hành trình này. Vậy làm thế nào để lấy lại sức sống, đẩy lùi cái lạnh vô hình ấy?
Giải pháp đơn giản hơn bạn nghĩ. Hãy thử ngâm chân trong nước gừng ấm 15 phút mỗi tối. Cảm giác ấm áp lan tỏa từ bàn chân sẽ khiến bạn bất ngờ. Kết hợp với 20 phút đi bộ dưới ánh nắng sáng, bạn sẽ thấy cơ thể như được tiếp thêm dương khí, khí huyết lưu thông, tinh thần sảng khoái. Hình ảnh một người phụ nữ nhâm nhi trà gừng ấm áp, hay cặp đôi lớn tuổi bước đi trong ánh bình minh, chính là minh chứng rằng sức khỏe không xa vời. Nó bắt đầu từ những điều nhỏ bé bạn làm mỗi ngày. Giờ đến lượt bạn. Bạn đã thử cách nào để hết lạnh tay chân chưa? Hãy chia sẻ câu chuyện của mình dưới phần bình luận. Một mẹo nhỏ từ bạn có thể truyền cảm hứng cho hàng ngàn người khác. Đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh Giác Ngộ Đường để không bỏ lỡ những bí quyết sức khỏe bổ ích. Âm hàn có thể là kẻ thù thầm lặng, nhưng với sự tỉnh thức và hành động, bạn sẽ là người chiến thắng. Hãy bắt đầu ngay hôm nay. Sức sống đang chờ bạn phía trước.